Lộc Hàm vẫn chưa khắc phục được hoàn toàn chứng sợ đi máy bay, nếu đi 1-2 tiếng còn có thể, nhưng với đường bay dài đều phải dùng thuốc ngủ, lúc quay phim. Lộc Hàm thường xuyên tiếp thu ý kiến của đạo diễn và tổ tạo hình, chỉ cần người khác đưa ra ý kiến tham khảo hay, cậu ấy sẽ lập tức làm theo. Tour concert thứ 3 của Lộc Hàm đã nhận được giấy phép phê duyệt, cuối năm trọng tâm của cậu ngoại trừ tuyên truyền chương trình ha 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 ha, còn lại chính là chuẩn bị cho concert và phát hành ca khúc mới. Về phần phim ảnh đang đàm phán, Vân Tương Truyện cộng tác với Chu Nhất Long, Lộc Hàm và Kiều Hân có mối quan hệ bình thường, chỉ là hợp tác trong một bộ phim truyền hình thế thôi. Có một bộ phim truyền hình đề tài tình chị em đang tiếp xúc Lộc Hàm. Nữ chính đang bàn với Quách Thái Khiết, đoàn đội chế tác của bộ này không tệ. Có một lần trong concert, Lộc Hàm đột nhiên hey một tiếng, chứng minh bản thân không hát nhép. Gần đây Lộc Hàm tiếp xúc một bộ tình chị em, nữ chính là Quách Thái Khiết. Bản thân Lộc Hàm không thích kịch bản dạng này, nhưng đoàn đội cậu ấy khuyên rằng nếu cậu ấy không củng cố tài nguyên phim ảnh thì sẽ bị thị trường phim ảnh lãng quên. Từ đó Lộc Hàm đã thay đổi thái độ, chủ động hơn với kịch bản này. Về việc cậu ấy có tiếp xúc kịch bản phim hay không thì trước đó có đàm phán vai nam chính trong một phim điện ảnh đầu tư lớn. Nhưng gần đây vì vấn đề cậu ấy béo lên khiến đạo diễn không hài lòng, đạo diễn yêu cầu cậu ấy trong thời hạn quy định phải giảm cân xuống. Nếu không sẽ suy nghĩ đến việc chọn người khác. Lộc Hàm đã sắp xếp lịch trình cho năm sau rồi. Thật ra ở tuổi của cậu ấy yêu đương rồi kết hôn thật sự cũng rất bình thường đi. Nên tiếp theo Lộc Hàm sẽ cân nhắc về việc cùng Quan Hiểu Đồng tham gia các hoạt động chung. Với cả, chủ đề của concert sẽ lựa chọn theo hướng couple của cậu ấy và Quan Hiểu Đồng. Tuy rằng hai người cùng xuất hiện có thể dẫn đến sự kiện phen thoát một lần nữa, nhưng cũng là vì lót đường cho việc kết hôn sau này. Doanh thu của Gucci tăng trực tiếp 20 lần sau khi Lộc Hàm trở thành người đại diện. Gucci rất hài lòng về sức mang hàng của cậu ấy. Thiên Quan Tứ Phúc gần đây đã bị Hoan Thụy bắt được và Hoan Thụy đã đẩy nam chính cho Thành Nghị. Thiên Quan Tứ Phúc cạnh tranh rất kịch liệt, cả Thành Nghị và Hầu Minh Hạo đều muốn giành lấy vai diễn, chỉ có điều một nam chính phía sản xuất chỉ định là Hồ Nhất Thiên rồi. Thành Nghị và Đinh Vũ Hề đều là nghệ sĩ nổi lên nhờ đóng web drama, vì thế tài nguyên của hai người xung đột rất kịch liệt, nhưng khác biệt nằm ở chỗ sau lưng Thành Nghị có tư bản rất mạnh. Thành Nghị đã muốn giành được mấy tài nguyên trong tay Đinh Vũ Hề. Trong trận chiến này Thành Nghị tạm có ưu thế. Phim truyền hình cổ trang tiên hiệp Trầm Hương Như Tiết Thành Nghị cảnh điểm sang năm khai máy. Tài nguyên phim ảnh của Thành Nghị rất tốt, nam chính đại IP của Hoan Thụy sẽ ưu tiên cân nhắc cậu. Đông Cung và Lưu Ly là hai bộ ngôn tình ngược luyến của Youku chiếu gần đây hot nhất. Hai bộ đều có điểm đa bần 7.7 nhưng so về danh tiếng hay chế tác thì Đông Cung đều tốt hơn. Lưu Ly chuẩn bị chiếu đài. Couple nước Cam Đá đã xé liệu có hàn gắn lại không? Kể từ sau khi New Ly chiếu xong thì Thành Nghị và Viên Băng Niên không có liên lạc với nhau nữa. Về sau bộ này sẽ được lên đài, có thể sẽ có phần 2. Việc Thành Nghị hủy couple với Viên Băng Niên không ảnh hưởng đến tài nguyên của cậu ấy. Hoan Thụy vẫn đào tạo cậu ấy trở thành chuẩn nhất ca. Tiếp theo cậu ấy vẫn diễn phim của Hoan Thụy là chính. Sự hợp tác lần thứ 3 của cậu ấy và Trương Dư Hi, Gió Nam Hiểu Lòng Tôi, đã công bố và cả hai có lẽ sẽ thuận theo xào couple. Trương Dư Hi có kỹ thuật diễn xuất tương đối ổn nhưng kịch bản phim lại thiên hướng Mary Sue, cho nên danh tiếng thì tạm tạm nhưng không thể thoát vòng fan. Lúc trước Triệu Lộ Tư marketing lật xe, đoàn đội Trương Dư Hi cũng thừa cơ đạp một cái. Lúc trước Trương Dư Hi bị đoàn đội Triệu Lộ Tư chọc tức không ít. Cúc Tịnh Y có style đánh son tương đối đặc thù do cô ấy tự sáng tạo, là tô nhiều lớp lên nhau tạo màu son mới. Có thể nói trong khoản thời trang và make up thì cô ấy có mắt chọn rất độc đáo. Tạo hình của Cúc Tịnh Y trong phim mới bị diss nhưng đoàn làm phim không đứng ra giải thích giúp cô mà còn đứng bên thêm mắm dặm muối tạo nhiệt cho phim. Điều này khiến đoàn đội Cúc Tịnh Y vô cùng tức giận, muốn lật bàn với đoàn làm phim. Cúc Tịnh Y lúc đóng phim sẽ không làm các biểu cảm quá mức kích động. Gần đây tạo hình cảnh bị bắt cóc của Cúc Tịnh Y trong Như Ý Phương Phi thu hút được rất nhiều tranh luận. Cái khăn nhét vào miệng Cúc Tịnh Y nhìn không khác gì miếng đậu hũ. Có không ít người đem cảnh này của Cúc Tịnh Y ghép với cảnh Vi Tiểu Bảo của Trương Nhất Sơn khi bị bắt cóc ghép thành một cặp để chê cười hai người có diễn xuất gây nhức mắt người xem. Rating phim mới của Cúc Tịnh Y không cao lắm, nhưng vì tạo hình bị trào phúng nên nhiệt độ đã tăng lên, vậy nên nền tảng cũng khá hài lòng. Cúc Tịnh Y hot lên nhờ nhan sắc, vậy nên những tin tức về cô ấy sẽ không thể tách rời chủ đề nhan sắc. Tính tình của Cúc Tịnh Y khá tốt, cô đối xử với nhân viên cũng rất tốt. Nhưng điểm trừ duy nhất của cô là gánh nặng thần tượng quá lớn. Hiện tại các thể loại phim cô diễn đều sẽ quay quanh chủ đề mỹ nhân cổ trang. Rất nhiều tài nguyên của Cúc Tịnh Y sau khi hết hạn hợp đồng sẽ do Hứa Giai Kỳ tiếp nhận. Hứa Giai Kỳ không được đặc biệt nâng đỡ nhưng cũng không bị hạn chế. Tương lai làm diễn viên cũng là con đường tương đối thích hợp, để xem IQ IYI có đẩy cho cô hay không. Hiện tại Cúc Tịnh Y đã từ chối rất nhiều vai diễn ngốc bạch ngọt, cô ấy dần muốn chuyển hướng sang đóng đại IP.
Hướng phát triển của Cúc Tịnh Y và Triệu Lộ Tư tương đối giống nhau, khác ở chỗ sau lưng Triệu Lộ Tư có tư bản mạnh hơn, sớm giúp cô ấy nhận phim của Tension, hai người vẫn âm thầm phân tranh nhau, Triệu Vi bắt đầu nâng đỡ người của mình mạnh tay hơn trước rồi. Dù sao là sếp của Lưu Lượng thì sẽ kiếm được nhiều tiền hơn, hiện cô ấy rất mong đợi Trương Chiết Hạn sẽ bạo nhờ Thiên Nhai khách. Sau 5 năm đáp chiếu, Người tình phỉ thúy, Lee Yong Suk Trịnh Sảng sẽ lên sóng 2021. Nhà sản xuất bộ phim Người tình phỉ thúy do Lee Yong Suk và Trịnh Sảng thủ vai chính vừa đăng bài trên mạng xã hội với nội dung thời gian dài đằng đẵng. 2021 hy vọng có thể có kết quả tốt và tác tên các diễn viên trong bộ phim Người tình phỉ thúy. Dân mạng đồn đoán có lẽ bộ phim sẽ được lên sóng trong năm tới, đặc biệt là khi nam chính Lee Yong Suk chuẩn bị xuất ngũ trong tháng tới. Người tình phỉ thúy là bộ phim hợp tác Trung Hàn, được quay vào năm 2016. Nội dung xoay quanh chuyện tình yêu của Bạch Lạc Hàn, Lee Yong Suk con trai của gia tộc họ Bạch và thiên kim tiểu thư Thẩm Thần Hy Trịnh Sảng. Cả hai là con của hai gia đình đá quý có tiếng cạnh tranh trong thập niên 30, từ một tiểu thư cành vàng lá ngọc sống trong nhung lụa. Biến cố ập đến khiến Thẩm Thần Hy trong phút chốc trở thành nàng hầu, với sự giúp đỡ của Bạch Lạc Hàn, cô quyết tâm gầy dựng lại gia tộc mình.